Xin kính chào quý vị và các đồng chí. Mời quý vị và các đồng chí theo dõi bản tin quốc tế tổng hợp về các điểm nóng trên thế giới, phát sóng vào 18 giờ hàng ngày trên kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam. Bản tin hôm nay, Chủ nhật ngày 13 tháng 12 sẽ có nội dung chính như sau. Thỏa thuận về biến đổi khí hậu, một thế giới không dùng nhiên liệu hóa thạch. Quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đang thiết lập khu vực của người Sunni ở Iraq. Mở đầu bản tin quốc tế của chúng tôi ngày hôm nay, xin kính mời quý vị và các đồng chí theo dõi một số thông tin nổi bật tại các điểm nóng trên thế giới mà chúng tôi vừa cập nhật. Hôm qua 12 tháng 12, lực lượng chính phủ Yemen và nhóm phiến quân Hồi giáo Houthi đã nhất trí về một lệnh ngừng bắn kéo dài một tuần, bắt đầu từ ngày 14 tháng 12 tới. Theo đó, hai bên tạm ngừng các cuộc xung đột quân sự, đồng thời nhất trí lệnh ngừng bắn để hỗ trợ nhân đạo cho người dân. Dự kiến, chính phủ của Tổng thống Yemen Mansour Hadi và đại diện nhóm Houthi sẽ tham gia các cuộc hòa đàm do Liên Hợp Quốc làm trung gian, được tổ chức tại Geneva, Thụy Sĩ, bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 nhằm chấm dứt xung đột tại Yemen. Văn phòng Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thụy Sĩ ngày 12 tháng 12 xác nhận, hai người gốc Syria chưa được công bố danh tính đã bị bắt giữ tại Geneva, Thụy Sĩ do bị tình nghi chế tạo, che giấu và vận chuyển chất nổ và khí độc, cũng như vi phạm lệnh cấm của nước này đối với các nhóm như Al-Qaeda, nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và các tổ chức tương tự. Hiện vẫn chưa rõ hai người này có liên quan gì đến 4 đối tượng bị tình nghi có quan hệ với IS mà chính quyền Thụy Sĩ đang truy bắt hay không. Nhà chức trách Burundi cho biết đã phát hiện ít nhất 34 thi thể các nạn nhân ở thủ đô Bujumbura sau chuỗi vụ đánh bom xảy ra ngày 11 tháng 12 khiến ít nhất 90 người thiệt mạng. Phần lớn các nạn nhân là đàn ông với tay bị trói ngược ra phía sau, trên thi thể có dấu vết bị đạn bắn. Đây là vụ bạo lực tồi tệ nhất kể từ cuộc đảo chính thất bại tháng 5 vừa qua. Tuy nhiên, vẫn chưa xác định được danh tính những kẻ tấn công. Tình trạng bạo lực ở Burundi khiến cộng đồng quốc tế lo ngại, quốc gia này có thể chìm vào bất ổn và xung đột sắc tộc. Định kiến và phân biệt đối xử với các tín đồ Hồi giáo sẽ chỉ có lợi cho các tổ chức khủng bố như tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và làm suy yếu an ninh quốc gia của Hoa Kỳ. Đây là phát biểu được Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama đưa ra ngày hôm qua trong bối cảnh Hoa Kỳ cũng như thế giới đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ khủng bố mới. Theo người đứng đầu Nhà Trắng, trong tuần tới, ông sẽ đánh giá lại chiến dịch quân sự chống IS cũng như xem xét các nỗ lực của toàn bộ chính phủ nhằm ngăn chặn các cuộc tấn công tương tự và bảo vệ đất nước. Dự kiến, Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ cũng sẽ cập nhật hệ thống cảnh báo nhằm giúp người dân nước này có thêm thông tin để đảm bảo an toàn. Phụ nữ Ả Rập Xê Út ngày hôm qua đã lần đầu tiên được tham gia bầu cử và ứng cử ở cấp hội đồng thành phố, ghi nhận sự thay đổi lịch sử của quốc gia Hồi giáo, vốn có nhiều phân biệt với nữ giới. Theo thống kê, số phụ nữ tự ứng cử cao bất ngờ, hơn 900 người. Họ sẽ đối mặt với gần 6.000 ứng cử viên nam khác cho 284 vị trí phụ trách các vấn đề địa phương, bao gồm trách nhiệm đường phố, vườn hoa công cộng và thu gom rác thải. Ả Rập Xê Út hiện là nơi duy nhất trên thế giới cấm phụ nữ lái xe và không được làm nhiều việc nếu không có người giám hộ đi theo như du lịch, cưới xin. Thưa quý vị và các đồng chí, sau gần nửa tháng đàm phán căng thẳng, cuối cùng vào ngày hôm qua, đại diện của 195 quốc gia trên toàn thế giới tham dự hội nghị COP21 diễn ra tại thủ đô Paris của Pháp đã đạt được thỏa thuận toàn cầu về ứng phó với biến đổi khí hậu. Đây không chỉ là thỏa thuận lịch sử thể hiện sự đoàn kết của cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, mà còn đánh dấu bước chuyển mình của một thế giới không sử dụng nhiên liệu hóa thạch. Những cuộc đàm phán của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu cách đây 4 năm không thể đạt được thỏa thuận nào bởi những mâu thuẫn lợi ích giữa các nước giàu và nước nghèo, các đảo quốc xa xôi và các cường quốc kinh tế. Ngày 12 tháng 12 năm 2015, tại phiên họp toàn thể hội nghị COP21 ở Paris, Pháp, các nước đã gạt bỏ những bất đồng để chung tay đối phó với biến đổi khí hậu, một thách thức an ninh toàn cầu nguy hiểm không kém gì chủ nghĩa khủng bố. Tôi nhìn quanh phòng họp và thấy phản ứng vô cùng tích cực. Tôi không nghe thấy lời phản đối nào. Thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu đã được thông qua. Đây là một ngày lịch sử mà khi nhìn lại, người ta sẽ thấy sự hợp tác toàn cầu đã đảm bảo một tương lai an toàn khỏi mối đe dọa biến đổi khí hậu. Ngày hôm nay, chúng ta có thể nhìn vào mắt con cháu của chúng ta và nói rằng chúng ta đã đoàn kết để bảo vệ chúng.
Theo thỏa thuận mới này, các nước nhất trí mục tiêu nhiệt độ trái đất tăng dưới 2 độ C và nỗ lực tiến tới mục tiêu tham vọng hơn là dưới 1,5 độ C như đề nghị của nhóm nước nghèo và kém phát triển. Tuy nhiên, các nhà khoa học cảnh báo lượng cắt giảm khí thải mà các nước đã cam kết sẽ không đủ để hạn chế nhiệt độ dưới 2 độ C. Trong khi đó, các nhà hoạt động môi trường nhận định đạt được thỏa thuận là một tin mừng, nhưng hành động mới là quan trọng. Họ hy vọng thỏa thuận sẽ tác động đến người dân cũng như các doanh nghiệp trên thế giới, thay thế nhiên liệu hóa thạch bằng năng lượng mặt trời và gió, chi phí ước tính hàng trăm tỷ đô la Mỹ. Không giống như Nghị định thư Kyoto năm 1997, thỏa thuận ở Paris dường như không đủ chặt chẽ và có nguy cơ không được Quốc hội Hoa Kỳ thông qua. Nhiều nhà lập pháp Đảng Cộng Hòa đang nắm quyền điều hành Quốc hội vào năm sau, coi thỏa thuận là mối đe dọa kinh tế, trong khi tương lai xanh không biết có đến không. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry đã gạt bỏ lo ngại này và cho rằng thỏa thuận đã xây dựng lại sự tin tưởng giữa các quốc gia vì nỗ lực chung chống biến đổi khí hậu. Sau đây sẽ là những ý kiến bàn luận xung quanh bản thỏa thuận được đánh giá là lịch sử tại hội nghị COP21. Mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi. Tại phiên họp toàn thể cấp bộ trưởng hội nghị lần thứ 21, Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, gọi tắt là COP21, đại diện 195 nước trên thế giới đã thông qua dự thảo thỏa thuận toàn cầu về ứng phó biến đổi khí hậu. Cơ hội để cứu hành tinh, thỏa thuận lịch sử vì một thế giới an toàn, sạch đẹp và đáng sống cho thế hệ tương lai. Đó là những lời ca ngợi đến từ các lãnh đạo trên thế giới. Tuy nhiên, thực tế phải làm gì, phải hành động thế nào để biến những điều khoản viết trên giấy thành hiện thực mới là quan trọng nhất đối với cộng đồng quốc tế. Không có thỏa thuận nào hoàn hảo, kể cả Nghị định thư Paris lần này. Mặc dù những mục tiêu ban đầu đã đạt được tại Paris, chúng ta vẫn còn một chặng đường dài để giảm lượng khí thải carbon. Vì vậy, chúng ta không nên tự mãn vì thỏa thuận ngày hôm nay. Đây là một thỏa thuận gắn kết những điều mỏng manh nhất, một thỏa thuận với tầm nhìn dài hạn bởi nó xây dựng một khuôn khổ pháp lý cho sự phát triển an toàn cho thế giới trong suốt thế kỷ này. Thỏa thuận đã thiết lập một con đường rõ ràng để giảm lượng khí carbon cho nền kinh tế thế giới trong dài hạn. Nó sẽ thực sự thay đổi kinh tế. Các hành động chống biến đổi khí hậu khá là chậm chạp, nhưng điều này đã thay đổi tại Paris. Thỏa thuận này sẽ đưa thời kỳ sử dụng nhiên liệu hóa thạch vào lịch sử. Còn rất nhiều việc phải làm để các nước thực hiện cam kết của mình, nhưng tôi nghĩ điều này đã gửi đi tín hiệu mạnh mẽ rằng thỏa thuận sẽ chi phối cách đầu tư vào thị trường. Ví dụ như tôi sẽ không đầu tư vào lĩnh vực khai thác nhiên liệu hóa thạch mà chuyển sang năng lượng sạch. Thưa quý vị và các đồng chí, hồi tuần trước, chính phủ Iraq đã bất ngờ phát hiện ra hàng trăm binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ được trang bị cả xe tăng và pháo đang được triển khai tới gần thành phố Mosul, thủ phủ của phiến quân nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tại Iraq. Baghdad lên án đây là hành động vi phạm chủ quyền trắng trợn. Trong khi đó, thì nhiều ý kiến lại cho rằng Ankara đang muốn thiết lập một khu vực của người Hồi giáo Sunni, lực lượng đối lập với chính quyền của người Shia ở Iraq. Sputnik dẫn lời một chính trị gia Iraq cho biết Thổ Nhĩ Kỳ có chiến lược toàn diện, đưa quân đội và thiết bị vũ khí hạng nặng tới Mosul nhằm biến một phần lãnh thổ Iraq và Syria trở thành khu vực do người Sunni cai trị. Cũng theo quan chức này, Hoa Kỳ đã từng thảo luận về chiến lược toàn diện của Ankara trong một cuộc họp tại Đại sứ quán Hoa Kỳ ở thủ đô Baghdad, Iraq. Trong một cuộc biểu tình phản đối Thổ Nhĩ Kỳ ở Baghdad, Abu Muntaha al-Mosawi, chỉ huy nhóm bán quân sự Asaif al-Haq do Iran hậu thuẫn, nói rằng nếu Thổ Nhĩ Kỳ đang lợi dụng tình thế trong lúc Iraq chiến đấu chống IS để triển khai quân đội đến đây, Ankara cần phải suy nghĩ lại trước khi thực hiện một sai lầm như vậy. Trong khi đó, để giảm căng thẳng trong quan hệ với Iraq, Thổ Nhĩ Kỳ đã xây dựng một căn cứ quân sự ở phía bắc Iraq với danh nghĩa phối hợp với Liên quân quốc tế chống IS do Hoa Kỳ đứng đầu. Ankara khẳng định họ triển khai lực lượng đến gần Mosul để bảo vệ các giảng viên quân sự làm việc với lính Iraq tại Ankara, nhưng Baghdad yêu cầu Ankara rút quân ngay lập tức và đưa vấn đề này ra trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ngày 12 tháng 12, Bộ Ngoại giao Nga thông báo Ngoại trưởng Sergei Lavrov đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Iraq Ibrahim Al-Jafari để thảo luận về vụ Thổ Nhĩ Kỳ điều quân đến Iraq bất chấp sự phản đối của Baghdad. Moscow đã gọi việc Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân đến miền Bắc Iraq là hành động xâm phạm trái phép. Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố, phía Nga bày tỏ lập trường vững chắc trong việc ủng hộ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Iraq. Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin quân sự đáng chú ý.
Chính phủ Italia đã quyết định chi hơn 500 triệu euro, tương đương 545,8 triệu đô la Mỹ để duy trì hoạt động quân đội, thiết lập những chương trình mới, nâng cao năng lực phòng thủ không gian mạng và tăng lương cho các binh sĩ. Quyết định được đưa ra nhằm tăng cường sức mạnh cho lực lượng an ninh nước này sau vụ khủng bố Paris, Pháp hôm 13 tháng 11. Đặc biệt, việc chi tiêu sẽ tập trung vào việc tăng cường giám sát các hoạt động trực tuyến của các phần tử nghi ngờ là khủng bố. Ngoài ra, các chuyên gia còn cho rằng Italia cần chi mạnh tay hơn để bảo vệ lực lượng không quân, xây dựng vũ khí chống lại hạt nhân, vũ khí sinh học và hóa học. Theo nguồn tin quân sự Pháp thông báo hôm 11 tháng 12, Pháp đã đặt đợt hàng thứ 3 máy bay không người lái Reaper gồm 3 chiếc UAV cùng 2 trạm chỉ huy mặt đất và sẽ nhận hàng trong năm 2019. Trước đó, đợt hàng đầu tiên và thứ 2 của Pháp được thiết kế theo tiêu chuẩn lực lượng không quân Hoa Kỳ, còn lần này là phiên bản quốc tế. Mỗi chiếc máy bay không người lái Reaper có thể hoạt động trên không tới 20 tiếng đồng hồ với vận tốc bình phi khoảng 160 km/h. Hiện Reaper được quân đội Hoa Kỳ sử dụng để do thám cũng như oanh kích bằng hỏa tiễn nhắm vào mục tiêu trong vùng chiến tranh ở Iraq, Afghanistan và Pakistan. Nguồn tin quân sự Nga cho biết nước này sẽ sớm triển khai các đơn vị radar có khả năng phát hiện mục tiêu xa 1.500 km, cao 600 km. Hiện Nga đã sử dụng các đơn vị radar phát hiện mục tiêu xa 1.200 km và cao 150 km. Trước đó, hồi đầu tháng 10, cả thế giới đã ngỡ ngàng khi Hải quân Nga phóng thành công tên lửa vào các mục tiêu của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tại Syria với khoảng cách 1.500 km. Moscow đang ngày càng chứng tỏ sức mạnh quân sự và công nghệ trên trường quốc tế, liên tục sử dụng những vũ khí tối tân với sức công phá lớn khiến phương Tây bất ngờ. Thưa quý vị và các đồng chí, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, đất nước khép kín nhất thế giới hiện đại, vẫn luôn là chủ đề gây chú ý của truyền thông. Mới đây, những phóng viên ảnh của Sputnik đã có dịp chụp được những bức ảnh hiếm hoi về cuộc sống thường nhật của người dân khi mùa đông tràn về trên xứ sở nhiều bí ẩn nhất của thế giới. Khách sạn hình kim tự tháp cao 105 tầng Ryugyong ở Bình Nhưỡng vào một buổi sáng mùa đông. Nữ cảnh sát giao thông phân luồng các phương tiện ở một ngã tư Bình Nhưỡng. Các em học sinh cúi đầu để tỏ lòng kính trọng trước hình ảnh của lãnh tụ Triều Tiên Kim Nhật Thành. Người dân đi bộ trên cây cầu bắc ngang sông Vô Thông, con sông lớn thứ 2 ở Bình Nhưỡng. Thích thú trước trò chơi bắn súng ở công viên giải trí nhân dân Rungna. Hoạt động buôn bán dưới tiết trời giá lạnh. Bé gái đang xem một trận thi đấu bóng chuyền ở quảng trường Kim Nhật Thành. Khung cảnh yên bình trong thung lũng phủ đầy tuyết trắng. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.